Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Như trước đây thì quý vị cũng đã biết là những cái dòng máy CNC mà làm cho nội thất như là ô van âm và ô van dương. Thì cách đây vài hôm thì tôi có chia sẻ cho quý vị một cái dòng máy là máy CNC ô van âm, có 8 cái kẹp phôi và nó có nhiều chức năng để mà nó update của một cái máy ô van âm. Thì hôm nay thì tôi muốn giới thiệu đến quý vị một cái dòng máy là ô van dương. Nhưng mà đồng thời trước đây chúng ta sử dụng ô van dương thì chỉ có một loại là chúng ta một cái công năng là chúng ta chỉ làm mỏng, có thể là ô van nghiêng 45 độ hoặc là những cái loại mỏng bình thường của cái chân ghế. Như là trên tay tôi đây là những cái loại mỏng này là một loại duy nhất là một máy. Chúng ta có thể làm được nhiều cái mỏng như thế này. Như chị thấy là cái này là trên một máy. Nhưng hôm nay là tôi muốn chia sẻ đến quý vị một cái dòng máy cũng là ô van dương nhưng mà làm đa chức năng hơn. Có thể phay, tạo rãnh và có thể khoan. Đây là quý vị cũng thấy là có rất là nhiều dòng sản phẩm là chúng ta chỉ cần khoan liên tục hai đầu hai bên như thế này. Thì rất là nhiều sản phẩm chúng ta sẽ cần. Thì so với lại công nghệ thay đổi thì chúng ta có thể sử dụng một cái máy ô van dương nhưng mà đa chức năng và kèm theo thêm một cái chức năng là khoan hai đầu. Thì mời quý vị theo tôi, mời quý vị sẽ đi từ khoan trước rồi sau đó sẽ đánh mỏng để cho quý vị hiểu cái kết cấu của máy cũng như cái thao tác máy là như thế nào. Chúng ta sẽ đi theo cái khoan này trước, khoan hai đầu. Quý vị thấy mà chúng ta có hai cái đầu khoan và một đầu nó khác màu là tại vì cái đầu khoan ngược và đầu khoan thuận. Đây có thể sử dụng làm như thế này. Và hiện nay thì tôi sẽ cho cái khoan trước để quý vị thấy. Rồi tôi sẽ mời anh kỹ thuật bên Thượng Nguyên với anh Vĩnh. Anh Vĩnh sẽ thao tác máy cho quý vị. Quý vị thấy những cái đầu khoan, những cái sản phẩm ở khúc đầu của cái mũi khoan thì nhìn nó rất là đẹp. Quý vị thấy rất là chuẩn và chính xác. Cái mũi khoan này chúng ta có thể thay đổi tùy theo cái quy cách của chúng ta cần. Ví dụ ta cần 8 ly